ngủ đây, nghe chưa? Nên đụng mẹ của mẹ ôm à? Thế thôi, được rồi, thế thôi được rồi nha, đi ngủ thôi. Anh cho này nè, con ngủ rồi đấy. Ơi, con buồn ngủ rồi đúng không? Thôi, thấy mẹ nè, ngủ đi. Ngủ đi. Sao? Hả? Sao sao? Không nhõng nhẽo nữa. Ngủ ấy. Không nhõng nhẽo mẹ nữa nhé. Không nhõng nhẽo mẹ nữa, lớn rồi nha. Lớn rồi không ai nhõng nhẽo giờ này cả, đi ngủ. Mẹ thương nè. Rồi, ngủ đi. Nói gì mẹ? Thôi ngủ rồi con nha. Ngủ đi mẹ thương. Sao sao? Thôi được rồi, đi mặt nghỉ em nha. Con ngủ đi, mẹ về phòng mẹ ngủ. Con mẹ sát phòng con mà, đúng không? Thôi được rồi, mẹ thương. Rồi, mẹ thương em. Mẹ thương ngủ nè. Ngủ rồi con.